Chẳng lẽ những tháng ngày bên nhau chỉ là thoáng qua? Chẳng lẽ cuối cùng dành cho nhau là sự cách xa? Chẳng lẽ kết thúc một tình yêu bằng những lý do chẳng ai hiểu, để rồi chính ta lại mang theo nhiều điều tiếc nuối? Có không một niềm vui những ngày vắng em? Có không sự bình yên khi ngồi giữa đêm? Giữa bao niềm cô đơn anh mới biết lòng buồn như thế, và anh ước gì mình có thể quay lại từ đầu. Lòng chợt nhận ra